ຈົ້າຊູຢູ່ໃດກ່ອນ? Mi ơi, Mi đưa cái bánh cho bố đi. Con không ăn đưa cho bố đi. Đưa cho bố. Con cầm nó dơ lắm.